Xin chào mọi người đến với anh Minh Review. Cuối tập trước, vừa mới tỉnh lại không bao lâu thì Linh Giao đã được Ngư Tam Nương báo tin là lão tổ Từ Dương muốn gặp nàng. Mặc dù không biết chuyện gì sắp xảy ra, thế nhưng Linh Giao vẫn đi theo Ngư Tam Nương tiến vào trong đại điện. Lúc này, ngồi ở bên trên, nhìn nữ tử khi trước mình mang về đi vào, Từ Dương cũng không có dài dòng, hắn liền nói thẳng mục đích của mình luôn, đó là muốn mượn một bộ phận mệnh nguyên của nàng để hồi sinh cho đệ tử của hắn. Ngay khi nghe được lời này, Linh Giao lập tức phản đối ngay, bởi vì như thế chẳng khác nào là ép nàng vào chỗ chết cả. Dường như cũng đã biết trước được câu trả lời này, nên Từ Dương thở dài một hơi, bất đắc dĩ nói, tư chất của ngươi rất tuyệt hảo, trong đại tề này rất khó có thể tìm được người thứ hai có tư chất nữ tu giống như ngươi, ta biết yêu cầu này đối với ngươi có hơi quá đáng, thế nhưng vì hồi sinh đồ đệ của ta, thì ta không tiếc bất cứ giá nào cả. Nhìn vẻ mặt kiên quyết của Từ Dương lúc này, Linh Giao cũng biết được, với thân phận tù nhân của mình, cho dù có phản kháng cũng không có tác dụng gì, thế nên đành phải gật đầu đồng ý. Thấy Linh Giao đã gật đầu đồng ý, Từ Dương liền đưa nàng đến hang động khi trước, rồi nhanh chóng kích hoạt đại trận phong ấn trong hang động này, bắt đầu hành vi nghịch thiên, tái tạo lại nhục thân cho Liên Tuyết. Thâm Hải Lam Tâm được hắn lấy ra, thận trọng nâng trong lòng bàn tay, hắn rất sợ nếu bản thân bất cẩn, sẽ làm tổn thương đến linh hồn của Liên Tuyết ở trong đóa liên hoa này. Và ngay sau đó, một luồng linh lực cường đại, cùng với những mảnh vỡ ký ức của Liên Tuyết, được Từ Dương rót vào trong đóa liên hoa này, hắn muốn biến đóa liên hoa này thành nhục thân cho nàng. Sau khi rót vô tận linh lực vào bên trong, lúc này, Từ Dương trực tiếp cắn nát ngón tay của mình, đem bổn mạng chân huyết của bản thân rót vào trong bổn mạng thánh liên, làm cho bản thể của Thâm Hải Lam Tâm lần nữa tái sinh, có dấu hiệu tự chủ sinh sôi sinh mệnh. Bằng cách này, đóa liên hoa đã có chức năng tuần hoàn như một con người, chân chính trở thành một thân thể sống. Ở phía đối diện, nhìn một lượng lớn tinh huyết của Từ Dương dung nhập vào trong liên hoa, làm Linh Giao không khỏi choáng váng, nàng hiểu rất rõ, nỗ lực này của Từ Dương có ý nghĩa như thế nào, đây là hắn đã đem nửa cái mạng của mình đặt vào trong liên hoa kia rồi. Nhìn hành động này của Từ Dương, chẳng biết tại sao, từ sâu trong đáy lòng của Linh Giao cũng cảm thấy rất hâm mộ nữ tử đã ngủ say vạn năm kia. Theo tinh huyết của Từ Dương rót vào ngày càng nhiều, thì sau đó không lâu, đóa liên hoa kia cũng phóng xuất ra ánh sáng kinh người, lúc này sinh mệnh lực của nó đã triệt để bị kích hoạt, bây giờ nó đã giống như một sinh mệnh độc lập, có cảm xúc riêng của mình. Nhìn một màn này, khiến Linh Giao càng thêm thán phục thủ đoạn nghịch thiên của Từ Dương hơn. Trong khi còn đang ngây người vì kinh ngạc, thì đúng lúc này, thanh âm của Từ Dương đột nhiên vang lên bên tai nàng, ngươi chuẩn bị sẵn sàng đi, ta muốn lấy mệnh nguyên của ngươi. Linh Giao nghe vậy thì liền giang tay ra, tức khắc, một đạo linh lực dao động từ phía Từ Dương lướt đến, trong nháy mắt đã đem chân khí hộ thể của nàng đâm thủng, mang theo bản mệnh chân huyết ở ngực nàng, hóa thành một đạo tơ máu yếu ớt, chảy vào trong Thâm Hải Lam Tâm. Nguyên bản còn đang lơ lửng ở trên đầu Từ Dương, thì ngay khi thôn phệ tinh huyết của Linh Giao, Thâm Hải Lam Tâm đột nhiên dao động cường đại hẳn lên, mãi cho đến khi thu nhận đầy đủ tinh huyết, thì dao động này mới dần ổn định trở lại. Mà Linh Giao, bởi vì mất đi lượng lớn mệnh nguyên, cho nên liền rơi vào trạng thái vô cùng suy yếu, ngay cả một chút chiến lực cũng không còn, thậm chí tu vi của nàng cũng theo đó mà giãn cảnh giới. Về phía Từ Dương, ngay khi Thâm Hải Lam Tâm ổn định trở lại, hắn liền đem vạn năm huyền băng cùng linh tuyền thủy dung nhập vào bên trong liên hoa, bắt đầu đắp nặng thân thể mới cho Liên Tuyết. Và không lâu sau đó, thân thể hoàn mỹ của Liên Tuyết đã nhanh chóng thành hình. Đắp nặng xong thân thể, bước cuối cùng chính là chú hồn phục sinh, đây cũng là bước trọng yếu nhất trong quá trình phục sinh Liên Tuyết. Chỉ cần xuất hiện nửa điểm sai lầm, thì toàn bộ nỗ lực từ đầu đến giờ sẽ đổ sông đổ bể, quan trọng hơn là, cơ hội này cũng chỉ có một mà thôi, nếu quá trình này bị quấy nhiễu, thì Liên Tuyết chắc chắn sẽ hồn phi phách tán, đến lúc đó, cho dù có là thần tiên, thì cũng không có cách nào đem nàng cứu sống lại được. Ánh mắt nhìn qua Thi Giao đang nằm suy yếu trên mặt đất, Từ Dương cách không đánh ra một đạo linh lực truyền vào trong cơ thể nàng, đồng thời ném cho nàng một miếng ngọc có tác dụng ôn nhuận, sau đó lên tiếng nói, một bước tiếp theo này vô cùng trọng yếu đối với ta, cho dù trời có sập xuống, thì ngươi cũng phải cố gắng chống đỡ cho ta. Về phía Linh Giao, do được Từ Dương truyền cho linh lực, nên trạng thái suy yếu của nàng đã đỡ hơn rất nhiều. Cố gắng ngồi dậy, cầm miếng ngọc ôn nhuận mà Từ Dương ném cho vào tay, nàng liền cảm thấy có một cổ nguyên khí ôn nhuận đang chảy xuôi trong cơ thể mình, ngay lập tức, nàng liền tiến hành đả tọa điều tức, rất nhanh đã tiến vào trạng thái nhập định, làm hộ pháp cho Từ Dương. Thấy Linh Giao đã không còn chuyện gì, ánh mắt Từ Dương liền tập trung về vị trí linh hồn của Liên Tuyết, rồi lên tiếng nói, Liên Tuyết, ngươi có nghe được lời của ta nói không? Hiện tại ngươi phải dùng hết khả năng cộng hưởng cùng thần thức của ta, chúng ta cùng nhau cố gắng đem linh hồn của ngươi rót vào bên trong Tuyết Liên, như thế ngươi mới nhanh tỉnh lại được. Giọng nói vừa rơi xuống, Từ Dương liền dùng linh lực bao vây lấy Thâm Hải Lam Tâm, rồi mạnh mẽ đánh vỡ phong ấn bên trong, tức khắc, Thâm Hải Lam Tâm liền tản mát ra hào quang xanh biếc, và không lâu sau đó, ở trung tâm hào quang này, lại xuất hiện một tia sáng rực rỡ, giống như sao trời vậy, mà tia sáng này chính là hồn nguyên còn sót lại của Liên Tuyết. Trong khoảng thời gian này, Từ Dương dốc hết tâm lực đem đạo hồn nguyên kia che chở, không để cho nó chịu phải một chút quấy nhiễu nào. Thế nhưng mọi chuyện cũng không có thuận lợi như thế, bởi vì đúng lúc này, ở bên ngoài hang động, một làn sóng kiếm khí cường đại đột nhiên đánh tới. Ngay khi cảm nhận được kiếm khí ba động, Linh Giao đột nhiên mở mắt ra, trên mặt hiện rõ vẻ khó tin, nhỏ giọng nói, là người của Thiên Kiếm Thánh Địa,
sao bọn họ có thể biết được nơi này mà tìm tới. Đến đây cũng hết nội dung của tập này rồi, để biết trong hoàn cảnh nguy hiểm như này, Từ Dương có thể thành công hồi sinh cho Liên Tuyết hay không, mọi người nhớ đăng ký kênh để theo dõi diễn biến tiếp theo nhé.